chào các các em mời các em đọc sách với cô hạnh và bambi hệ sinh thái ao hồ thực vật động vật có nhiều thực vật và động vật sống ở ao hồ con cò con cò sống ở ao hồ chuồng chuồng. Con chuồng chuồng sống ở ao hồ. Con rùa. Con rùa sống ở ao hồ. Con ếch. Con ếch sống ở ao hồ. Con cá. Con cá sống ở ao hồ con cà cuốn con cà cuốn sống ở ao hồ con bọ con bọ sống ở ao hồ bụi cỏ bụi cỏ sống ở ao hồ lá sen lá sen sống ở ao hồ Sen sống ở ao hồ rong rong sống ở ao hồ hết rồi cảm ơn các em tạm biệt và hẹn gặp lại